Thì đây chính là toàn bộ những cái workflow để mà tách nhạc nền và add audio vào trong phần video. Thì anh em có thể tham khảo ở đây nhá. Thì cái cái workflow này mình sẽ chia sẻ miễn phí cho anh em. Workflow này mình sẽ chia sẻ miễn phí cho anh em và anh em có thể là download lên cái trang là Revit n8n.revitapi.com giúp mình. Đấy, sau đấy anh em đăng ký đăng nhập như bình thường này và quay trở lại phần trang chủ. Sau đấy mở phần n8n template ra. Đấy, mở phần n8n template ra thì đây chính là một workflow trước mình đã chia sẻ rồi. Hôm nay mình sẽ chia sẻ tiếp ở đây và trong đây là có phần series về n8n học hỏi của anh em nữa. Anh em có thể học ở đây và có thể là cho mình biết khúc mắc ở đâu, mọi người có thể là comment ở đây giúp mình với nhé. Xin chào anh em nhé. Thì tiếp tục đến với series N8N thực chiến đấy. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho anh em cách sử dụng cái API tách giọng nói như thế nào nhỉ nhé. Thì nó sẽ tách từ file MP3 này tạo thành hai phần, một là tạo giọng nói, hai là phần nhạc nền, nhạc hiệu ứng, để tách thành hai phần để anh em có thể là cắt ghép đối với những cái phần mà video anh em re-up nhé. Thì hôm nay quay trở lại đấy với video hôm trước ấy, thì mình có giới thiệu sơ qua anh em về cái workflow như thế này. Đấy, workflow là dịch từ video bên Trung Quốc và sau đó sẽ chuyển đổi toàn bộ dịch và lồng tiếng sang thành ngôn ngữ tiếng Việt và vẫn giữ nguyên được nhạc nền, nhạc hiệu ứng luôn mọi người nhé. Thì để đầu tiên bắt đầu một workflow ấy thì mọi người quay trở lại đối với mình nhé. Anh em mở cái phần n8n.revitapi.com ra giúp mình và đăng ký đăng nhập như bình thường. Anh em nào đăng ký mới ấy, thì anh em cần phải xác minh email nhé. Mọi người phải vào trong Gmail và mọi người xác minh được cái email đấy thì mới đăng nhập vào được. Đấy, ngoài ra anh em có thể là làm chương trình affiliate ở đây thì mình đã làm được chương trình được affiliate và có một vài anh em đã đăng ký ủng hộ rồi thì mình đang được 36.000. Đây là video thứ 5. Đấy. Tiếp tục quay trở lại đối với N8N này, anh em mở phần N8N này của anh em ra, đăng ký đăng nhập như bình thường và anh em sẽ tạo một workflow mới đi. Để bắt đầu một workflow mới ấy, thì anh em cần một cái trigger, anh em sẽ chọn cho mình một cái trigger. Sau đấy anh em sử dụng tài khoản bây giờ mình sẽ làm demo trước nhé. Và cái workflow này mình sẽ chia sẻ miễn phí cho anh em luôn. Anh em chọn cho mình là HTTP request này, quay trở lại đối với phần download nhé. Bây giờ mình sẽ cần có một cái đường link trước. Đấy, sau đấy mình download toàn bộ video. Anh em quay trở lại đối với docrevitapi.com, chọn giúp mình là cái phần là social media download này và chọn tiếng Việt nhé. Chọn copy toàn bộ cái này. Mọi người nhớ không? Mọi người nhớ lần trước không? Mình có thể là copy toàn bộ cái phần này luôn và import vào trong CIL. Import CIL page vào. Đấy, và việc của anh em ấy chỉ là thay cái phần API key thôi. API key thì anh em lấy ở trong phần revitapi.com giúp mình với nhá. Anh em đăng nhập vào trong này. Đăng ký đăng nhập như bình thường giúp mình. Đấy, mình đăng nhập với cái mail này. Sau đấy mình sẽ lấy API của mình. Cũng có thể là làm chương trình affiliate ở trên trang Revit API luôn nhá. Thì đây là toàn bộ những anh em đã đăng ký giúp mình. Mình ấn vào phần này copy phần này. Copy phần API key. Sau đấy anh em có thể là kiểm tra xem mình còn bao nhiêu credit ở đây. Thì mình đang còn 8.400. Ok, mình đã copy cái phần này. Có một cái phần này giúp mình với nhá. Text vào trong phần N8N. Mình xem video này có đúng hay không. Anh em có thể là download với video TikTok nhé. Bây giờ anh em back xong cái phần CIL này, anh em thay bằng API key của anh em vào và sau đấy bây giờ mình sẽ không download Dubbing nữa nhá. Mình sẽ chọn một cái video TikTok đi. Mình sử dụng cái video TikTok này và mình paste vào phần này. Đấy, paste phần URL. Sau đấy anh em chọn đổi giúp mình đây là cái phần là TikTok nhá. Tại vì mình đang download ở nền tảng TikTok mà, anh em phải đổi phần nền tảng này vào XQ này. Mình sẽ hướng dẫn chi tiết từng bước một và để cho anh em hiểu luôn. Có được này rồi anh em nhớ ghim lại cái phần này, anh em có thể pin cái này lại nhé. Pin lại để mình không phải chạy qua và mình sẽ không tốn thêm lại credit nữa. Đây là một trong những cách mà anh em học N8N mới học cần anh học mọi người nhá. Mình pin lại và nó sẽ không tốn credit nữa, ok chưa? Bây giờ mình có được một cái đường link của output rồi. Đường link output đây là một cái video MB4. Mọi người có thể là xem cái đường link này. Đấy, sau đấy bây giờ mình phải chuyển từ MB4 này chuyển thành dạng MB3. Mọi người xem đây là video mình đã download về nhé. Mọi người nhớ không? Có phải là download được phần này về. Đấy. Sau đấy anh em tách cho mình MB4 này. Bây giờ mình phải chuyển sang MB3. Anh em chọn cho mình là một nốt tiếp là HTTP request. Sau đấy anh em quay trở lại đối với phần docrevitapi.com, kéo xuống phần bên dưới và có thể là video convert to MB3 cho mình. Đấy, thì đây chính là toàn bộ tất cả những cái phần mà hướng dẫn để em có thể chuyển đổi từ MB4 sang MB3. Đấy thì để mà đơn giản nhất anh em có thể đọc. Ở đây mình hướng dẫn cơ bản thôi thì anh em có thể copy toàn bộ cái phần này giúp mình và chuyển qua API N8N. Import toàn bộ cái CIL này. Đấy, đây là cách mọi người làm nhanh nhất đúng không? Thì bây giờ mình chuyển qua này. Ở đây mình không có webhook đi, mình bỏ webhook. Mình chọn media URL, mình kéo cái phần URL media này sang.
Sau đấy API key anh em cũng quay trở lại đối với Revit API, anh em copy phần này giúp mình với nhá, copy phần Revit API này, API key ấy, mọi người paste vào phần này. Đấy, kiểm tra lại mọi người để thấy này. Đấy, đầy đủ hết rồi thì bây giờ anh em execute, nó sẽ tạo cho mọi người một cái tag ID. Sau đấy mọi người nhớ không, trong lúc đợi chờ mình sẽ tạo một cái wait đi, wait đâu đó khoảng tầm là đối với những video dài 1,5 phút như thế này thì mình wait đâu đó khoảng tầm là 45 giây. 45 đang để giây rồi, ok này. Sau đấy anh em tạo cho mình một nốt HTTP request tiếp. Đợi chút nhá, phải để cái nốt này nó chạy xong nữa mọi người nhá. Đấy. Đấy mọi người thấy không? Nó chạy xong nó trả cho mọi người một cái job ID này. Bây giờ mình pin cái job ID này lại. Đấy, mình sẽ không thể chạy qua cái nốt này nữa tại vì nó chạy, mọi người thấy thời gian nó chạy rất là lâu. Thì bây giờ mình pin lại và mình sẽ không gọi lại lần nữa. Sau đấy mình execute tiếp cái nốt wait 45 giây. Và trong cái thời gian đợi chờ ấy, đợi nó 45 giây này ấy, thì mọi người quay trở lại đối với phần doc ID này. Doc.revit API nhé. Mọi người lấy xong rồi, mọi người phải tạo, mọi người phải ghép một cái job ID nữa đúng không? Thì quay trở lại này, mọi người tìm giúp mình là cái phần là get job ID nhá. Mọi người nhớ này, sau đấy mọi người kiểm tra trạng thái công việc nhá. Mọi người copy này, cũng copy toàn bộ cái phần này giúp mình. Anh em copy toàn bộ cái phần là ví dụ một CIL đi, cũng trạng thái là post nhá. Thì mọi người copy toàn bộ cái này và import vào cái phần HTTP request này, import CIL. Đây là cái cách đơn giản nhất nhá. Không anh em mà muốn hiểu rõ ấy, thì anh em phải đọc toàn bộ cái phần doc giúp mình. Đấy, mọi người nhớ nhá, đối với trường hợp ở này thì là đang gọi qua một server khác nên là tại trạng thái là post mọi người nhé, nên là anh em phải để ý, không phải là get nữa đâu. Để lấy cái này ấy thì bây giờ mình tiếp tục, mình cũng quay trở lại đối với này, mình copy trang Revit API, mình copy thay toàn bộ cái phần API key của anh em vào. Đấy, paste vào trong đây. Sau đấy này, cái job ID ở đây mọi người phải nhớ này, mọi người phải get cái phần job ID từ cái nốt HTTP request sang mọi người nhé, từ nốt HTTP request sang. Mọi người kiểm tra lại mọi thứ, sau đấy execute để mọi thứ nó trơn tru ấy. Mọi người chạy xong nốt vết rồi, mọi người nhớ lại pin lại cái phần này giúp mình với nhá, pin lại này. Đấy, và mình cứ làm đi đâu mình pin lại đến đấy để tránh trường hợp là nếu mà có lỗi hoặc là như nào mình đã không phải xảy ra. Nếu mình sai đâu thì mình ăn pin ở đấy lên, mình sửa ở đấy là ăn pin đi mọi người nhá. Sau đấy mọi người execute. Đấy, nó sẽ trả ra một trạng thái là done cho anh em này. Nó sẽ trả cho anh em một cái trạng thái là done. Mọi người sẽ respond nhé, nó sẽ trả trạng thái là done. Thì bây giờ mình phải tạo một cái nốt if trước. Mình lại pin cái này, mình tạo thêm một nốt if này. Đây, mọi người giúp mình cho kéo cái phần là job status, kéo phần này equal to done. Đấy, thì nó true, nếu mà true đấy nó sẽ đi vào cái nhánh tiếp theo. Vô thì nó sẽ quay lại. Đấy, thế nên là mọi người để ý nhá, mỗi lần cái phần nốt if này nó chạy qua, nó vẫn trả cho mọi người một cái trạng thái là message, nên mọi người không copy, không kéo cái phần là cái phần là message sang nhé. Mọi người kéo giúp mình là job ID giống như y cái phần tương tự ở bên cái phần này người ta hướng dẫn cho mọi người nhé, đan đây này. Đấy, phải kéo toàn bộ cái phần này giúp mình. Sau đấy anh em tiếp tục quay trở lại đối với N8N. Bây giờ mình đã có được một cái đường link MB3 rồi. Anh em có thể xem lại cái đường link MB3 này nhé. Mình xem thử cái đường link MB3. Người chồng bằng tuổi, hên hay xui. Đấy, mọi người thấy không? Từ MB4 nó đã chuyển sang MB3. Sau đấy bây giờ mình tiếp tục quay trở lại. Bây giờ mình đang cần nhất là cái việc là tách giọng nói. Mọi người ấn vào phần Separate Voice này. Bây giờ mọi người mình cần một cái API tách giọng nói, đúng không? Thì bây giờ mọi người lại xem lại phần doc tiếp mình. Đấy, mọi người copy cái CIL đây, có CIL mẫu không? Đây, mọi người copy toàn bộ cái này, mình có một cái CIL mẫu rồi. Hoặc là anh em có thể là xem toàn bộ phần hướng dẫn nhá. Trong toàn bộ hướng dẫn thì bây giờ mình có một cái void ID mẫu rồi. Thì bây giờ mình copy giống như những phần trước thôi. Bây giờ anh em lại chọn giúp mình là một cái nốt là HTTP. Sau đấy là import CIL vào. Đây, tiếp tục copy thay cái phần API key của anh em vào. Đấy, vào trong đây. Và đây, audio URL thì anh em thay bằng cái đường link URL MB3 anh em vừa mới tạo ra ấy, anh em paste vào phần này. Và bắt đầu ấn execute. Đồng thời nó cũng tạo cho anh em một cái tag ID này nhá. Mọi người thấy này, nó sẽ tạo cho anh em một cái tag ID. Bây giờ mình lại tiếp tục mình pin cái này lại. Sau đấy mình tiếp tục làm những cái nốt như lần trước, mọi người lại wait này. Theo như khuyến cáo ở đây là 45 giây đúng không? Anh em chọn 40 đến 45 giây. Đấy, sau đấy anh em paste vào phần này.
execute. Trong lúc đợi chờ 45 giây anh em lại tiếp tục đọc tiếp cái phần hướng dẫn. Đây độ dài này, bắt đầu mọi người get tắt ID. Get cái tắt ID này nó sẽ trả ra cho mọi người là hai trạng thái là voca và instructor gì đấy, thì anh em copy để kiểm tra trạng thái này. Anh em thấy này, có sẵn một cái đường này rồi thì anh em copy lại này. Sau đấy mọi người chọn giúp mình là một node HTTP tiếp, import CIL vào. Đấy. Nó sẽ trả cho mọi người một cái trạng thái là test ID, tag ID đúng không? Đang chạy đâu đó tầm 45 giây nó trả cho mọi người một tag ID này. Bây giờ anh em pin cái phần này lại. Quay trở lại này. Mọi người thay toàn bộ cái phần này. Đây là cái tag ID cũ của người ta. Thì bây giờ mình thay lại. Mọi người kéo cái phần tag ID này sang. Đấy, xóa cái phần dấu cách ở đây đi. Thế là xong. Bây giờ tiếp tục anh em lại quay trở lại đối với phần if giúp mình. Để xem ở bên trạng thái này nó đọc phần đọc nhé mọi người nhé. Nó sẽ trả ra những cái trạng thái gì. Nó sẽ trả ra trạng thái này, fail này, complete này và processing, đúng không? Thì bây giờ mình execute thử đi. Mình execute thử này. Thì mọi người thấy không? Nó trả trạng thái là running, là processing đấy. Thì bây giờ mình copy cái phần status này và chọn là giúp mình ở đây là trạng thái là equal to nhé. Anh em phải chọn string là equal to và chọn complete. Completed. Đây mọi người có ấn completed, chọn copy này sang cho chắc. Đấy, thì bắt đầu ở đây nó sẽ trả cho trạng thái false đâu, tại vì là nó đang bị nó đang ở trạng thái là running mà. Đấy, bây giờ mình lại quay kéo cái phần này false này quay trở lại nốt vết. Đấy, thì đợi một lúc nó sẽ trả cho anh em cho trạng thái là complete thì bắt đầu nó mới hoàn thành cái đường này. Bây giờ mình execute thử lần 2 nhé. Vẫn chưa được đâu, nó chạy chắc là hơi lâu. Thì mọi người có thể là tăng cái phần nốt vết này lên đâu đó khoảng tầm là 45 giây hoặc là 1 phút thì để cho nó chạy mọi người nhé. Đấy, nó đã trả cho anh em một cái kết quả rồi mọi người nhá. Nó đã tạo ra hai đường link URL rồi. Đấy, anh em nhớ lại pin lại nhá để cho nó lần sau nó chạy lại cho đỡ lâu. Mọi người lại pin lại này. Nó đã trả cho anh em là hai đường link này, một là voca này. Mọi người sẽ nghe thử nhá. Và một link là link instruction này. Anh em có thể nghe thử nhá. Cưới chồng bằng tuổi, hên hay xui, năm đó tôi mới 25. Đấy mọi người nghe không? Cái voice này nó là cái voice toàn bộ cái phần text thôi, toàn bộ cái phần giọng nói thôi, nó sẽ không có cái phần nhạc nền. Đấy. Hoặc bây giờ anh em nghe thử nhạc nền nhá. Đấy mọi người nghe không? Nó sẽ tách toàn bộ hai phần ra, một là giọng nói, hai là nhạc nền ra để anh em có thể ứng dụng, để anh em re-up ấy. Re-up mọi người có thể thay giọng của người khác này, nhưng mà vẫn giữ được nhạc nền nhé. Tại vì cái nhạc nền nó là để quyết định cho những cái dạng mà video nó có hay hay không. Ví dụ bây giờ có những nhạc hiệu ứng ấy, hai xe ô tô đâm nhau thì nó phải có một tiếng nổ đúng không? Thì phải sử dụng phải giữ đúng được cái phần nhạc nền như thế. Thì đây là một trong những cái API key. Thì để bây giờ mình có thể là mình add được cái phần audio này vào trong đây. Thì anh em quay trở lại tiếp tục đối với phần docrevitapi.com giúp mình. Và mọi người chọn cái phần là video editing này. Đấy, video edit này thì mọi người có thể là ấn vào phần chỉnh sửa xem nào. Thì nó sẽ trả cho anh em một cái đường link là Postman mọi người nhá. Mọi người thể xem tham khảo ở trên đây. Hoặc là một vài cái API như là thêm logo và hình ảnh này. Mọi người thể đọc xem phần này. Đấy, anh em có thể đăng ký cái phần Postman này. Mọi người thể xem này, đây có cái link là add audio to video. Mọi người có thể xem cái phần link Postman này nhá. Mọi người ấn vào phần header này, ấn vào phần body này. Mọi người copy toàn bộ cái phần này giúp mình. Người copy toàn bộ cái phần này. Mình sẽ sử dụng nối tiếp là node HTTP. Trạng thái ở đây là trạng thái là post. Bật header đây này, vẫn là XAPI key như bình thường mọi người nhé. API key và cũng là cái API key của anh em đã làm ấy. Hoặc là cách thứ hai là anh em không phải bật cái header này nữa và chọn cách hôm trước mình đã hướng dẫn rồi. Đấy, chọn header ở đây và chọn cái này đã cài đặt send body. Mọi người chọn là using research giúp mình với nhá. Sau đấy mọi người copy toàn bộ cái này. Đây. Mọi người copy toàn bộ cái này giúp mình với nhá. Paste vào phần này giúp mình. Mình sẽ mở rộng nó ra nhé. Thì bây giờ bắt đầu là anh em cần là một cái đường link MB4 này, một cái đường link MB3 này.
và audio. Ấn expression nhé. Đây, mọi người mở ra. Cái đường link MB4 nó chính là cái đường link mà anh em vừa mới download về. Mình quay trở lại cái nốt download của anh em nhé. Đây chính là cái đường link video URL này. Kéo nó lại. MB3 chính là cái bây giờ mình sẽ xóa cái phần giọng nói đi, mình sẽ sử dụng mỗi cái phần âm thanh nhạc nền thôi để ép vào video gốc. Instruction này. Về phần này mọi người có thể thấy nhá. Đây là đang là sử dụng là video audio 1 vẫn sử dụng nguyên giọng gốc này. Bây giờ mình sẽ xóa cái giọng gốc đi, mọi người thay ở đây bằng 0 là video đầu tiên, thay bằng 0 là nó sẽ không sử dụng cái video đầu vào nữa. Nó sẽ không lấy cái âm thanh của video mà nó sẽ bỏ toàn bộ cái phần video đấy đi. Sau đấy mọi người chọn ở đây là volume này, mọi người thấy không? Đọc từng cụm một nhá. Volume của video 1 bằng 0 này, video của video 2 audio 2 ấy, mọi người sẽ mình đang để là 0,6 đây, mọi người thấy đọt đây là 1 đấy. Và độ dài mình sẽ lấy là độ dài của cái phần gần nhất. Sau đấy anh em có thể là copy toàn bộ cái này là lên ChatGPT hỏi như bình thường nhá. Mọi người mà không hiểu hoặc là muốn tham khảo như nào mọi người cứ lên phần ChatGPT mọi người tham khảo giúp mình. Sau đấy nó sẽ trả cho anh em một cái, bây giờ anh em execute. Đấy, mọi người thấy không? Mỗi lần mình execute như thế thì nó không chạy lại toàn bộ những cái nốt đằng trước. Đấy. Thì việc của anh em rất là đơn giản thôi. Bây giờ anh em lại pin cái này lại. Và ở đây mình đã có một cái nốt này rồi, bây giờ mình copy toàn bộ cái này đi. Mình không phải sử dụng, mình không làm lại nữa. Đấy, kéo lại này. Sau đấy anh em bỏ cái pin này đi. Vì cái pin này nó không phải là pin của cái này. Sau đấy anh lại xóa cái này đi. Cái job ID ấy, nó chính là cái job ID của nốt HTTP05. Cái tag ID ấy, HTTP05. Đấy, bây giờ anh em tạo ra cái đấy rồi. Hoặc là anh có thể là copy toàn bộ lôi cái này lại này. Đây cái job ID của anh em đây. Sau đấy mọi người ấn execute ở cái nốt này. Thì ở đây nó chạy đâu đó tầm 45 giây nhá, anh em đợi 45 giây sau nhé. Nó đã chạy xong rồi anh em nhá. Thì anh em có thể xem lại này. Nó đã tạo ra được cho anh em một cái đường link MB4. Đây là mình chưa có tạo text to speech anh em nhé. Đấy, mọi người thấy không? Bây giờ nó đang không nói nữa này. Nó chỉ có nhạc nền. Nó chỉ có nhạc nền thôi mọi người nhé. Và cái phần này anh em có thể là sau này anh em có thể là add cái giọng nói của anh em vào, add text của video anh em vào, add video, add phần audio của anh em vào và che toàn bộ cái phần sub này đi. Che bằng cái sub của mới của mình cũng được, nhưng như nào mọi người nhé. Mình phải định dạng được cái phần vị trí của này và đầu sau đấy mình che toàn bộ cái phần subtitle này đi và add caption mới. Thì video này cũng hơi dài rồi thì mình sẽ hướng dẫn cho em từng buổi một. Thì đây chính là toàn bộ những cái workflow để mà tách nhạc nền và add audio vào trong phần video. Thì anh em có thể tham khảo ở đây nhá. Thì cái video này, cái workflow này mình sẽ chia sẻ miễn phí cho anh em. Workflow này mình sẽ chia sẻ miễn phí cho anh em và anh em có thể là download lên cái trang là Revit n8n.revitapi.com giúp mình. Đấy, sau đấy anh em đăng ký đăng nhập như bình thường này và quay trở lại phần trang chủ. Sau đấy mở phần n8n template ra. Đấy, mở phần n8n template ra thì đây chính là một workflow trước mình đã chia sẻ rồi. Hôm nay mình sẽ chia sẻ tiếp ở đây và trong đây là có phần series về n8n học hỏi của anh em nữa. Anh em có thể học ở đây và có thể là cho mình biết khúc mắc ở đâu, mọi người có thể là comment ở đây giúp mình với nhé. Đấy, thì anh em mà muốn lấy workflow này ấy, thì anh em nhớ để lại cho mình một cái comment ở bên dưới nhá, để mình có những cái động lực mình làm ở video tiếp theo, hoặc là anh em mà thấy video này hay thì anh nhớ chia sẻ video này đến với mọi người nhé. Nhớ like và follow kênh của mình nhá. Cảm ơn anh em.